Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex. Mình là Minh. Trong video này mình đã giúp cho mọi người trả lời một câu hỏi của những cái người khi chúng ta mới bước chân vào thị trường, đó là gì? Em là người mới thì em nên đánh cái loại cặp tiền nào để cho nó ít rủi ro nhất mà nó vẫn mang lại lợi nhuận? Thì mình sẽ có câu trả lời cho mọi người ngay trong video này. Và chúng ta sẽ biết được là đối với cái loại cặp tiền mình sẽ chỉ cho mọi người thì cái đặc điểm của nó như thế nào, các yếu tố ảnh hưởng đến nó ra làm sao, và cái khung thời gian và nó sẽ ảnh hưởng và nó có giá trị nhất để chúng ta trade cái cặp tiền này nó sẽ là khung thời gian nào. Chúng ta sẽ bắt đầu video này của chúng ta ngay sau đây. Cặp tiền mà mình muốn chia sẻ với mọi người và mình muốn nói đến trong video ngày hôm nay đó là cặp Euro USD. Tại vì sao nó không phải bất cứ một cái cặp tiền nào khác, mà nó không phải một cái loại hàng hóa nào khác, ví dụ như là vàng. Thì như mọi người đã biết là mình chuyên đánh vàng, mình có thể đánh scalp vàng, hoặc là mình có thể đánh intraday, hoặc thậm chí mình có thể đánh swing cái lệnh vàng rất là nhiều. Nhưng vàng nó không phải là một cái tài sản, nó cũng không phải là một cái loại hàng hóa hay là tiền tệ mà mình muốn giới thiệu cho những cái người mà chúng ta mới bước chân tham gia đầu tư vào thị trường này. Mình chọn Euro USD bởi vì sao? Bởi vì nó là một cái cặp tiền nó khá là hiền và nó khá là dễ đánh. Thứ hai nữa là biên độ dao động của nó trong ngày thì nó sẽ dao động vào khoảng đâu đó khoảng 40 đến 60 pip. Thì nó là một cái biên độ dao động nó chấp nhận được cho những cái bạn mới để các bạn không bị quá là sốc ở trong ngày khi bạn giao dịch. Các bạn thì nhìn thấy là nếu mà đánh vàng ấy, thì rõ ràng nó là có những cái trường hợp nó chỉ khoảng 2 phút, 3 phút, thậm chí 5 phút là giá nó chạy khoảng 200 pip hoặc 100 pip, 150 pip, đấy là chuyện bình thường. Nhưng đối với những cặp này thì một ngày nó mới chỉ chạy khoảng được từ 40 đến 60, 70 pip, thì nó sẽ như thế nào? Nó sẽ làm bạn đỡ bị sốc với thị trường này hơn. Và hai nữa là gì? Đó là cái tài khoản của bạn nó sẽ luôn được đảm bảo cái mức nó khá là an toàn. Nó sẽ không bị là vừa vào lệnh cái lệnh nó bị âm đến khoảng vài chục pip khiến mọi người kiểu cháy tài khoản luôn, hoặc là mọi người cảm thấy đây là một khoản thua lỗ rất là lớn với mọi người. Thì ở đây không có. Euro USD nó không chạy như vậy, và nó không làm những cái việc mà nó khá là tàn nhẫn đối với tài khoản các bạn như vậy. Cái việc nó làm là nó chạy bình tĩnh, từ từ, và gần như là nó có xu hướng rõ ràng để giúp cho mọi người là có thể nhận định được, và mọi người có thể biết được là xu hướng của thị trường nó đang như thế nào và chúng ta nên vào lệnh mua hay chúng ta nên vào lệnh bán. Đó, đây là cái lý do tại sao mình chọn cái loại cặp tiền này. Thì chúng ta cần phải biết vài một cái đặc điểm của cặp tiền này, đó là gì? Euro USD nó là loại một cặp của hai cái loại tiền rất là mạnh ở trên thế giới, một là đồng euro và hai đồng đô la Mỹ. Thì euro ở đây chúng ta có là gì? Euro là một cái đồng tiền chính thức của Liên minh châu Âu, đồng thời là một cái loại tiền dự trữ và giao dịch nhiều thứ hai trên thế giới. Đó. Và đây là một trong những cái đồng tiền có sức ảnh hưởng lớn tới cái nền kinh tế toàn cầu, bởi vì như mọi người biết là khu vực châu Âu sử dụng cái đồng tiền euro thì nó là khu vực rất là mạnh cả về các cái thể chế, về kinh tế, về chính trị, về những cái xã hội, và tất cả những cái ảnh hưởng của nó đến những cái nền kinh tế của toàn thế giới nó rất là cao và có sức ảnh hưởng rất là rộng. Và cái thứ hai nữa, cái đồng tiền đi cặp với nó là gì? Là cái đồng đô la Mỹ thì nó là loại tiền mà được giao dịch nhiều thứ hai nhiều nhất ở trên thế giới. Và đây, và đô la Mỹ là cái loại tiền được kiểm soát bởi Fed, là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Đó, mọi người nhớ cho mình nhé, euro là được giao dịch lớn thứ hai và ở cái mức độ ảnh hưởng lớn thứ hai trên thế giới. Còn cái mức độ mà lớn nhất và ảnh hưởng nhất đấy là đồng đô la Mỹ. Đó, đây là cái đặc điểm đầu tiên và là cái đặc điểm rất là nổi trội của mọi người khi mà mọi người thực hiện giao dịch cái cặp tiền này. Điều tiếp theo mình muốn chia sẻ với mọi người là gì? Đó là đối với những cái loại cặp tiền này, chúng ta cần hiểu cơ bản thì có những cái yếu tố nào nó sẽ ảnh hưởng đến cái loại cặp tiền này, đúng không ạ? Thì mọi người phải biết được là chúng ta ở trong video này chúng ta đi từ những cái cơ bản, là những cái thông tin rất là đơn giản, rất là dễ hiểu, mà nó ở một cái tầm nó chung nhất và nó khái quát nhất khi mà mọi người mới bước chân vào thị trường. Còn những video về sau chắc chắn rồi, mình sẽ chia sẻ với mọi người những cái thông tin nó chi tiết hơn, cao cấp hơn và nâng cao hơn. Đó, ở đây thì chúng ta thấy được cái gì? Đó là gì? Các cái yếu tố cơ bản ảnh hưởng đến cặp tiền này đó là gì? Đó là sức mạnh của hai nền kinh tế này. Đó, chắc chắn rồi, đúng không ạ? Nếu một nền kinh tế mạnh thì cái sức ảnh hưởng, sức mạnh của đồng tiền nó tất nhiên nó sẽ gia tăng. Đó. Còn ngược lại, nền kinh tế nó bị suy yếu đi thì cái sức ảnh hưởng của đồng tiền đó nó sẽ bị yếu đi. Đó. Thứ hai là gì? Nền kinh tế tăng trưởng cao và tỷ lệ thất nghiệp thấp sẽ có cái xu hướng tăng giá. Đó, đúng không ạ? Thì đó là khi mà cái nền kinh tế mọi người đều có công ăn việc làm và cái tốc độ phát triển nền kinh tế cao thì cái sức mạnh của đồng tiền đó nó sẽ mạnh hơn, đúng không ạ? Thế nên là cái điều này là cái điều giúp cho mọi người cần phải lưu ý, là để chú ý được là gì? Đó là khi mà những cái bản tin về cái tỷ lệ thất nghiệp được đưa ra này,
và những cái bản tin về tốc độ báo cáo sức mạnh của nền kinh tế được đưa ra thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái loại tiền đó, đúng không? Ví dụ như mọi người có thể nghe thấy đâu đó là tỷ lệ thất nghiệp ở Mỹ nó tăng hoặc nó giảm, đúng không? Nhưng mọi người không biết đó là cái thất nghiệp đó nó sẽ làm cho cái đồng đô la Mỹ nó tăng lên hay nó giảm đi. Thì ở đây mình đã chỉ cho mọi người đó là gì? Thất nghiệp giảm đi thì cái sức mạnh của đồng đô la Mỹ nó sẽ tăng lên và ngược lại. Đó. Lạm phát thì sao? Lạm phát cao hơn với tăng trưởng GDP thấp hơn sẽ làm cái nền kinh tế, sẽ làm cái đồng tiền đó suy yếu trong dài hạn. Đó, đúng không? Lạm phát cao thì chứng tỏ cái nền kinh tế nó đang có vấn đề, và cái tăng trưởng GDP thấp hơn thì chứng tỏ là nó không còn tăng trưởng một cách bền vững và tăng trưởng một cách rất là nhanh nữa. Thì đây rõ ràng là nền kinh tế nó đang suy giảm đi rồi, thì cái đồng tiền đó chắc chắn là nó sẽ bị suy giảm đi, đúng không ạ? Đặc biệt là đối với những cái bạn đánh những cái loại cặp tiền có liên quan đến USD nói chung và Euro USD nói riêng, thì có một loại bản tin mà chúng ta rất cần phải quan tâm, đó là bản tin non-farm, tức là bản tin phi nông nghiệp. Thì cái bản tin nó được phát hành vào tối thứ 6 đầu tiên của mỗi tháng đó, vào khoảng từ 19h30 đó, bởi vì nó có thay đổi một chút giữa giờ mùa đông và giờ mùa hè, nhưng nó sẽ ở trong cái khoảng 19h30 thì mọi người có thể theo dõi ở đây đó. Thì đây là những cái trường hợp mà biến động rất là lớn về giá, mọi người có thể lưu ý. Cái lời khuyên của mọi người, cái lời khuyên của mình dành cho mọi người là gì? Là khi mọi người giao dịch thì mọi người nên né, mọi người nên tránh những cái thời điểm mà ra những cái tin non-farm, bởi vì nó sẽ chạy rất là nhanh và nó sẽ rất là khó dự đoán được. Chúng ta mới đánh thì chúng ta không cần phải phí thời gian và chúng ta phải bỏ quá là nhiều cái rủi ro trong cái trường hợp mà tin nó ra để làm gì, đúng không ạ? Tránh voi chẳng xấu mặt nào mà. Chúng ta cứ đợi tin nó ra xong rồi, tất cả mọi thứ nó trở lại ổn định, đường giá nó trở lại ổn định, các cái chỉ báo nó trở lại ổn định, thì lúc nào chúng ta trở vào chúng ta giao dịch nó vẫn chưa muộn đó. Và nếu mà mọi người muốn tìm hiểu sâu hơn về non-farm giao dịch như thế nào thì mình sẽ để sang một cái clip riêng biệt để chúng ta cần phải biết được là non-farm là gì và cái mẹo chúng ta đánh non-farm với cái tỷ lệ thắng rất là cao là gì, thì chúng ta sẽ để trong một cái video chuyên biệt ở đằng sau. Những cái nữa mọi người cần phải lưu ý đến hai cặp tiền này đó gì? Những cái phát biểu của ngân hàng chung châu Âu hoặc là của Cục Dự trữ Liên bang Fed này, những cái việc mà tăng hoặc là giảm lãi suất của Fed nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến nền kinh tế, thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái giá trị của cái loại tiền đó, đúng không? Ví dụ như mọi người có thể thấy là Fed tăng mức lãi suất lên thì nó sẽ ảnh hưởng như nào đến đồng tiền đô, Fed giảm mức lãi suất thì nó sẽ ảnh hưởng đến như thế nào đến đồng tiền đô, thì ở thời điểm hiện tại nó sẽ rất là mù mờ với mọi người. Nhưng ở đây mình có thể chỉ cho mọi người đó là gì? Việc giảm lãi suất ở đây sẽ như thế nào? Việc giảm lãi suất ở đây sẽ khiến cái đồng tiền đó giảm giá trong ngắn hạn đó. Và ngược lại, việc gia tăng lãi suất thì như thế nào? Nó sẽ ngược lại. Đây, lãi suất cao hơn thường sẽ có tác động tích cực hoặc tăng giá đối với một loại tiền tệ, ít nhất là trong khoảng thời gian ngắn hạn đó. Đây là những cái đặc điểm mọi người cần phải lưu ý. Và có hai cái thông tin cần lưu ý đó gì? Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ họp 2 lần vào một tháng, và Quỹ dự trữ Liên bang Mỹ Fed là sẽ họp 1 lần vào một tháng. Và đây lại một lần nữa là những cái thời điểm mà thị trường nó sẽ có những cái biến động khá là mạnh. Và mình nghĩ là gì? Mọi người lại một lần nữa nên tránh những cái này cùng với những cái ngày mà có tin non-farm, đúng không ạ? Nhớ giúp mình cái này. Cái phần quan trọng nhất trong cái video này mình muốn nói mọi người là sau khi chúng ta biết được tất cả những cái đặc điểm những loại tiền này và những cái thông tin về những cái ảnh hưởng có thể xảy ra đối với loại cặp tiền này, thì cái khoảng thời gian tốt nhất trong ngày chúng ta nên giao dịch những cái loại tiền này đó là chúng ta nên giao dịch vào thời điểm nào. Thì ở đây mình đã có nốt lại cho mọi người những cái thông tin rất là cơ bản rồi, đó là thời điểm dữ liệu kinh tế liên quan tới đồng euro được công bố thường trùng với thời điểm mở cửa phiên London, tức là khoảng từ 14 đến 15 giờ giờ Việt Nam. Trong khi đó các dữ liệu kinh tế từ Mỹ thường được công bố trước khi thị trường chứng khoán mở cửa, thì nó sẽ rơi vào khoảng 19h30 giờ Việt Nam. Đó. Thì đây là những cái thời điểm mà nó sẽ có mức độ thanh khoản tốt, dạng nó sẽ bị ảnh hưởng ít nhiều. Mức độ thanh khoản nó bị ảnh hưởng và cái mức độ dạng nó sẽ bị ảnh hưởng. Thì nếu mà đối với những ai mà đánh ở những cái mà mức chúng ta đánh scalp thì chúng ta thể nhảy vào những cái khung thời gian này để chúng ta giao dịch với những cái mức biến động nó tương đối nó là mạnh hơn so với bình thường. Còn nếu chúng ta giao dịch ở những lệnh mà swing hoặc những lệnh intraday thì chúng ta thể lựa là những cái thời điểm này chúng ta thể chốt lời hoặc chúng ta thể cắt lỗ để chúng ta tùy theo những trường hợp nào mà chúng ta cảm thấy là cần thiết, thực sự là cần thiết. Nếu đủ lời rồi thì chúng ta nên chốt, và nếu chạm đến mức SL rồi thì chúng ta nên cắt những cái lệnh đó.
Đây là những cái hình mà mình có khoanh cho mọi người này, những cái khung thời gian nó có biến động thì nó sẽ được khoanh và bôi màu vào cho mọi người thể dễ nhìn thấy và mọi người dễ nhận dạng được là cái mức độ biến động nó như thế nào so với những khung thời gian bình thường, đúng không ạ? Đây là toàn bộ những cái nội dung mình muốn chia sẻ với mọi người khi mà mọi người mới bước chân tham gia thị trường và khi mà mọi người mới giao dịch. Thì cặp Euro USD thì mình nghĩ đây là một phương án lựa chọn tối ưu và hoàn hảo nhất cho mọi người. Nó rất là hiền. Thứ hai nữa là những cái thông tin nó liên tục được cập nhật và mọi người có thể nắm được rất là sâu sát và chuyên sâu. Và thứ ba là cái mức độ dao động trong ngày của nó tương đối là phù hợp đối với những cái bạn giao dịch mới. Và hy vọng là những cái thông tin trong cái video ngày hôm nay sẽ giúp cho mọi người có cái bước chân thị trường, chọn được các loại tiền tệ để giao dịch phù hợp và không bị là quá là sốc hoặc là quá là có một cái mất mát lớn trong cái thị trường này, đúng không ạ? Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau. Xin chào.